bạn đến từ Rebeller, một cái cặp loa mà đẹp nhất trong cái phân khúc mà loa cũ dưới 100 triệu của hãng. Thì cái cặp này được bán ra những năm 2007 cho tới năm 2014. Đây là cái dòng loa kế tiếp của dòng S143, dòng 143 mkii, rất là đẹp, rất là sang trọng và chất âm cũng cực kỳ hay. Cặp loa sở hữu cho mình một hệ thống gồm 3 loa, trong đó là loa bass 36 cm, một cái loa trép còi rất là to, trép còi này cũng 36 luôn, cỡ rộng 36 luôn, và một loa siêu trép rất là đẹp. Các kiềm của nó không có bị ten gì nha. Màng của bác là màng trắng, khác với dòng 143 thì 143 mkii là màng trắng nha. Thiết kế là vân gỗ và phủ bóng, vân gỗ đỏ phủ bóng rất là đẹp, mà có thể nhìn thấy soi gương được luôn. Mỗi cái chân loa và cái icon nó đều có, và cái loa nó đều có icon riêng. Đây là icon của cái đế loa, đây là icon của loa, có logo Rebeller. Nếu như so sánh cùng cái phân khúc á, thì cái dòng 4429 nó vẫn là không có đẹp bằng cặp này, tại vì nó không có chân đế. Và chất âm thì mình đánh giá là cái dòng 143 mkii này dễ phối ghép hơn, bass của nó chắc mềm mại hơn, dù sao bass của nó cũng lớn hơn. Thì cái dòng này công suất là 250W tối đa, trở kháng 6 ohm, độ nhạy 93 dB, đây là một mức độ nhạy cao, cao là 1 mét, chiều ngang là 42,2, chiều sâu là 40,3. Loa nặng 55,2 kg nha. Nó nặng do tính luôn cả cái chân đế vào và cả miếng đá này. Đây là một miếng đá dùng để trang trí phần trên của loa, và cái miếng đá này thì nó là đá riêng theo loa nha, đá riêng theo loa. Dĩ nhiên nếu như cái này chúng ta có thể thay bằng kiếng, cường lực hoặc là những miếng đá khác đều được, nó có thể tháo ra được, rất là đơn giản, nhấc ra thôi. Đây, cái màn các bạn nhìn rất là đẹp. Cái cạnh hai bên nó sẽ vát cong như vậy đó, và cái vân nó sẽ đều màu từ phần đế chân cho đến phần loa. Ở phía sau chúng ta sẽ có hai cái lỗ thông hơi, trạm là bi quay, thông tin nó có in trên này, 6 ohm, 93 dB. Rất là đẹp nha. Rồi, cuối cùng là giá là 58 triệu. Thì bạn nào có nhu cầu hãy liên hệ mình sớm, số điện thoại dưới góc màn hình. Đừng quên đăng ký để không bỏ lỡ video mới nhất đến từ kênh Nguyên Hồn Audio. Và bên mình vẫn luôn bán USB chép sẵn nhạc chất lượng cao, loại USB 128GB là cái loại này đây. Đây, cái USB trong cái hộp này nha, 128GB là 800.000, có khoảng 2.000 bản nhạc Việt trong đó, còn lại 1.000GB sẽ là 2.500.000, có khoảng 15.000 bản nhạc, sẽ có nhạc Việt, nhạc quốc tế, nhạc DSD nữa. Đôi loa này thì ghép chúng ta nghe nhạc vàng thì rất là, phải nói là hết thuốc luôn. Còn nghe những loại nhạc Tây như acoustic, country, jazz thì tuyệt vời, ghép âm ly thì rất là dễ ghép. Những cái con âm ly như đèn nòng 2000, 3 la mã, 4 la mã, hoặc là những con ma răng 94, 84, hoặc là cái 505, 503 đã là đủ đánh rồi. Rồi bây giờ mời các bạn thưởng thức chất âm của đôi loa này. Nhiều anh của ai 我的爱也趁月亮代表我的心。你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情不移，我的爱。 月亮代表我的心，轻轻的一个吻，已经打动我的心，深深的一段情，将我思念到。 你问我爱你有多深，我爱你有几分？你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。 深，我爱你有几分？我的情不移，我的爱不变。月亮代表我的心，轻轻的一个吻，已经到。 深深的一段情，叫我思念到如今。你问我爱你有多深，我爱你有几分？你去想一想。 你去看一看，月亮代表我的心。你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。Người ơi nếu yêu rồi chớ để buồn người trai nơi xa xôi. Người ơi nếu thương rồi chớ để nhà ngâu xóm trên đôi môi. Tôi kể rằng đêm nào sương rơi rơi trên áo anh. Kết nên chuyện đời và giờ khi tâm tư dễ thương hồi còi hận ở sẽ tan trong tim rơi. Hành trang kín bài đề có một người quen tên nhớ buồn mãi tâm mong ngước nhìn bầu trời cao mênh mông xa chậm đường băng đi trong sương xa xa lướt nhanh cuốn theo bụi đường và người đi say bên chiến thắng một ngày ngày còn ngỡ ngàng trong tim trường. Tôi biết rồi đây có nhiều đêm thức trọn vì tình yêu vì thương anh vắng xa biết có người bên sông nhớ mong khấn nguyện cùng trời cao ước đẹp một vì sao nhớ thương vô mơ vì tình yêu như nụ hoa chỉ nợ một lần thôi chỉ đẹp một lần thôi rồi một ngày mai giữa muôn hoa người về với thương nhớ cho câu hát với ta người đi biết đâu rằng giữa lạnh lùng bình ai trong sương đêm tìm hái cánh hoa mùa em vào lòng rồi nghe yêu thương thêm đêm dần dần tâm tư riêng man thanh thang lối đi nắng mãi chập chờn một lòng tìm mai đây chiến thắng tìm vào đôi lòng giữa muôn tương phương. Tôi biết rồi đây có nhiều đêm thức trọn vì tình yêu vì thương anh vắng xa biết có người bên sông nhớ mong khấn nguyện cùng trời cao ước đẹp một vì sao nhớ thương vô bờ vì tình yêu như nụ hoa chỉ nợ một lần thôi chỉ đẹp một lần thôi rồi một ngày mai giữa muôn hoa người về với thương nhớ cho câu hát ngây thơ người đi biết đâu rằng giữa lạnh lùng bình ai trong sương đêm tìm hái cánh hoa mềm em vào lòng rồi nghe yêu thương thêm đêm dần dần tâm tư riêng man thênh thang lối đi nắng mãi chập chờn một lòng tìm mai đây chiến thắng tìm vào đôi lòng giữa muôn tương phương rồi lòng mơ mai kia nắng ấm tìm vào đôi